người ta sinh ra tự do và bình đẳng thì quyền lợi và luôn luôn tự do và quyền lợi. Đó là niềm lợi hại không ai chối cãi được. Một dân tộc là ngoan nhất, sống mất yêu đời của Pháp hơn 80 năm nay. Một dân tộc là ngoan nhất những người cơ để đi chống có mấy năm nay. Dân tộc đó là một tự do, dân tộc đó là một độc lập. Khi người đầu tiên chúng tôi đi chỉ năm đầu của nước Việt Nam của Cộng hòa, chúng ta tuyên bố như thế này: nước Việt Nam có quyền tự do và độc lập, và khi khác là thành nước tự do và độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam biết tất cả tinh thần và tự do, ứng dụng và của tài những hướng về tự do và độc lập. Chiến sĩ 34 nhưng chung đội chính sẵn tên tình ngàn dấu sinh giá trị sẽ mưa rơi